Và cài đặt này. Vào cài đặt xe này. Vào TP viết khép này. Vào cài đặt xuất lốp này. Giữ áp xuất lốp này. Ok này. Ok, thoát ra này. Giữ ok. Giữ ok này. Sang phần này này. Sang tiếp này. Tích bật áp suất lốp lên này.